Hello, xin chào anh em. Hôm nay mình lại tiếp tục giảng một bài lead code nữa về tree. Đó là bài số 104, Maximum Depth of Binary Tree. Ở cái bài này mình có một cái binary tree, có nghĩa là mỗi một node cha có nhiều nhất là hai node con. Và việc của mình là phải tìm cái maximum depth, hoặc là cái chiều sâu tối đa của cái cây này. Chiều sâu tối đa của một cái cây tính như thế nào? Mình lấy ở ví dụ 1, mình sẽ có một con đường đi từ root node, chính là từ cái số 3 này. Mình đi tới một cái leaf node, có thể hiểu nôm na là cái nốt dưới cùng của cái cây này. Giờ mình đi từ nốt số 3 đến nốt số 9. Ở trên cái con đường này mình đi qua hai nốt, nên là độ sâu của nó sẽ là 2. Mình lấy ví dụ một con đường khác, mình sẽ vẫn đi từ root node là từ số 3. Mình đi một con đường khác qua nốt số 20 và đến nốt số 15. Thì cái con đường này đi qua 3 nốt nên độ sâu của nó sẽ là 3. Tương tự như vậy mình còn một con đường nữa là đi ngang qua số 7 này. Vậy lúc này nó cũng đi qua 3 nốt nên độ sâu của nó sẽ là 3. Việc của mình là giữa những cái độ sâu này mình phải trả về cái độ sâu tối đa. Thì ở đây độ sâu tối đa là 3. Để giải cái bài này, mình sẽ dùng thuật toán để duyệt vào những cái nốt trong tree, đó là DFS hoặc là BFS. Ok, thì bây giờ mình sẽ đi qua những cái thuật toán này. Thuật toán đầu tiên mà mình sẽ đi qua đó là thuật toán tìm kiếm theo chiều sâu, hay còn gọi là DFS hoặc là Depth First Search. Ở cái thuật toán này, mình sẽ cố gắng ưu tiên đi sâu xuống. Mình sẽ lấy ví dụ, mình sẽ luôn bắt đầu từ node gốc hoặc là root node, chính là node số 1. Mình sẽ ưu tiên đi sâu xuống, thì mình sẽ ưu tiên đi về hướng bên trái trước. Mình duyệt vào node số 2. Node số 2 này chưa phải là đáy, mình đi tiếp, mình ưu tiên đi về phía bên trái. Mình duyệt vào node số 4. Lúc này node số 4 đã chạm đáy. Và khi mình duyệt như vậy, mình cũng sẽ lưu trữ cái độ dài hoặc là cái chiều sâu của cái con đường mà mình đang đi. Thì ở đây nó đi qua 3 node, chiều sâu của mình sẽ là 3. Mình backtracking, mình quay trở lại node số 2 để khám phá con đường ở phía bên phải. Mình duyệt qua node số 5. Node số 5 lúc này cái độ sâu của mình vẫn là 3. Ok, lúc này mình đã hết đường đi, mình sẽ quay trở lại node số 1, mình tìm đường đi khác. Mình đi về hướng phía bên phải là mình qua node số 3, xong rồi mình đi sâu xuống theo hướng bên trái, mình qua nốt số 6 và cuối cùng mình chạm nốt số 8. Tại nốt số 8 này cái độ sâu của mình sẽ là 4. Mình quay trở lại nốt số 3, mình đi về phía bên phải, mình qua nốt số 7. Nốt số 7 thì độ sâu của mình vẫn là 3. Trong những cái độ sâu thì độ sâu 4 hoặc là con đường này là sâu nhất, mình sẽ trả về số 4. Ok, thì đó là cái ý tưởng. Nhưng mà trên thực tế khi mình code thì mình sẽ code như thế nào? Mình sẽ dùng truy hồi, mình sẽ có một cái công thức tổng quát như vậy. Tại nốt số 1 nó có hai cây con bên trái và con bên phải. Mình gọi H1 là độ sâu tối đa của cái con bên trái và H2 là độ sâu tối đa của cái con bên phải. Độ sâu tối đa tại nốt số 1 sẽ được tính như sau. H sẽ bằng 1 cộng với lại max của H1 và H2. Tại vì mình lấy độ sâu tối đa mà mình có H1 và H2, mình phải lấy cái thằng lớn hơn và mình cộng với 1. 1 ở đây là chính nốt số 1. Mình có thể viết lại là bằng 1 cộng với lại max của DFS của nốt bên trái hoặc là DFS của nốt bên phải. Lúc này mình sẽ dùng truy hồi, có nghĩa là mình sẽ gọi hàm ở trong hàm, và cái điểm dừng của mình là khi cái nốt này nó no. Khi nó no thì mình sẽ trả về 0. Ok, bây giờ mình sẽ code cách này trước nhé. Mình sẽ code cách DFS đầu tiên. Ở đây mình dùng truy hồi nên cái quan trọng nhất của mình là cái điểm dừng hoặc là cái base case. Thì như hồi nãy mình nói, cái điểm dừng khi cái node này nó no, mình sẽ return độ sâu của nó là số 0. Tại vì mình có một node thì độ sâu của nó là 1, mình có hai node độ sâu của nó là 2, mình không có node nào thì độ sâu của nó là 0. Mình có H1 là độ sâu của cái node bên trái, root.left. H2 là độ sâu của cái node bên phải, root.right. Và mình chỉ việc return 1, chính là cái node hiện tại của mình, cộng với lại maximum của H1 hoặc là H2. Ở đây time complexity của mình sẽ là of n, bởi vì mình có n node và mình duyệt qua n node thì nó sẽ tốn of n. Space complexity của mình sẽ là of n vì tính chất truy hồi, vì mình cần space cho cái truy hồi này. Ok, thì đây là cái cách mình dùng DFS để giải bài này. Và cái cách này cũng khá là hiệu quả, nó pass được hết tất cả các test case. Bây giờ mình sẽ dùng một thuật toán khác. Qua cái cách thứ hai, mình sẽ sử dụng thuật toán tìm kiếm theo chiều rộng hoặc là BFS.
Cái chữ B này ở đây có nghĩa là chiều rộng của các bạn. Thuật toán này nó sẽ như thế nào? Mình sẽ mô phỏng cho các bạn xem thử. Mình sẽ lại bắt đầu từ nốt gốc là nốt số 1. Mình sẽ không đi sâu xuống nữa, mà mình ưu tiên khám phá hết những cái con đường ở cái nốt mà mình đang set. Mình sẽ ưu tiên khám phá rộng ra, khám phá những con đường mà mình đang có. Mình lấy ví dụ, ở đây mình có 2 con đường, đi qua bên trái hoặc đi qua bên phải. Vậy thì mình sẽ khám phá hết cả 2 con đường này luôn. Mình duyệt qua nốt bên trái là nốt số 2 và duyệt qua nốt bên phải là nốt số 3. Như hồi nãy cái thuật toán DFS là mình duyệt qua nốt số 2 xong rồi mình đã đi sâu xuống là mình khám phá nốt số 4 hoặc nốt số 5. Thì ở đây mình không làm như vậy. Mình duyệt qua nốt số 2 xong rồi mình lại duyệt cái đường khác là qua tới nốt số 3. Ok, tiếp tục mình có những con đường là qua nốt số 4, số 5 hoặc là qua nốt số 6 và số 7. Thì ở cái lần lặp kế tiếp mình cũng sẽ khám phá hết những con đường này. Mình sẽ khám phá con đường qua nốt số 4, con đường qua nốt số 5, con đường qua nốt số 6, con đường qua nốt số 7. Có nghĩa là khi mình đi, mình sẽ duyệt nốt theo từng tầng từng tầng. Và cuối cùng mình chỉ có một con đường thôi là tới nốt số 8. Lúc này mình đã duyệt qua hết tất cả con đường, mình sẽ tạm dừng thuật toán. Và mình có thể dùng cái thuật toán này để giải bài toán tìm độ sâu cho một cái cây. Bây giờ mình sẽ làm mô phỏng nhé. Mình luôn bắt đầu từ nốt số 1. Ở đây mình gọi level của mình hiện tại đang là level 1. Trên thực tế lúc mình code mình sẽ có một cái queue hoặc là hàng đợi để mình lưu trữ những cái nốt ở level hiện tại. Thì đầu tiên cái queue của mình sẽ có nốt số 1. Tại vì cái level hiện tại của mình đang ở level 1 mà. Thì cái cách mình code là mình sẽ lấy tất cả các nốt từ trong queue này ra và thêm tất cả các nốt con của những cái nốt này. Mình sẽ lấy số 1 ra ngoài và mình thêm 2 nốt con của nốt số 1. Đó chính là nốt số 2 và nốt số 3. Và lưu ý lúc này mình đang ở level 2. Mình sẽ có một cái biến để mình theo dõi cái level của mình hiện tại. Nên là khi mình chạm tới nốt cao nhất thì mình sẽ chỉ cần phải trả về cái level của nó. Nó cũng chính là cái độ sâu của cái cây. Lúc này trong queue của mình có số 2 và số 3. Ở lần lặp kế tiếp, mình sẽ lấy các nốt này ra ngoài và thêm những cái nốt con của nốt 2 và nốt 3 này. Mình lấy nốt 2 ra ngoài. Các nốt con của số 2 này là 4 và 5. Thì mình sẽ thêm 4 và 5 vô cái queue này. Mình lấy số 3 ra ngoài. Nốt con của số 3 này là 6 và 7. Vậy thì mình sẽ thêm 6 và 7 vô cái queue này. Và lưu ý mình hiện tại mình đang ở level 3. Tiếp tục thuật toán. Mình lấy nốt số 4 này ra ngoài. Nốt số 4 không có nốt con nào. Mình đi tiếp. Mình lấy số 5 này. Số 5 này không có nốt con nào. Mình đi tiếp. Mình lấy nốt số 6 này. Số 6 có một nốt số 8 là nốt con. Mình thêm số 8 của queue này. Số 7 không có nốt con. Mình đi tiếp. Hiện tại mình đang ở level 4. Lấy nốt số 8 này ra ngoài. Không có nốt con nào hết. Lúc này cái queue nó đã rỗng. Mình kết thúc thuật toán. Và mình chỉ việc trả về cái level 4 này thôi. Ok, thì nó chỉ đơn giản là như vậy. Bây giờ mình sẽ đi qua phần code thôi. Bây giờ mình sẽ vô code cách thứ hai là dùng BFS. Mình sẽ có một cái queue. Và đầu tiên cái queue của mình chứa những cái nốt mà mình bắt đầu. Đó chính là chứa nốt root. Mình có biến level để mình theo dõi cái level hiện tại của mình. Đầu tiên nó sẽ bằng 0. Ở đây mình có một cái vòng lặp while cái queue này nó không rỗng. Và for e in branch lên queue. Cái vòng for này sẽ giúp mình lấy những cái nốt cha ở level hiện tại. Ok, thì ở đây nốt sẽ bằng queue.popLeft. Bởi vì queue là mình sẽ append ở bên phải và pop từ bên trái, lấy ra từ bên trái. Và mình sẽ thêm những cái nốt con của cái thằng này vô. Mình sẽ check nếu như nốt con bên trái của nó không no, mình sẽ append vô queue. Và nếu như cái nốt bên phải của nó không no, mình cũng sẽ append vô queue. Sau khi mình đã duyệt qua một tầng của cái tree này rồi, mình sẽ tăng level lên. Và cuối cùng mình chỉ việc return cái level hiện tại của mình. Ở đây nó có một cái HK là khi cái root này nó no, có nghĩa là if not root, thì mình sẽ trả về độ sâu của nó là 0 luôn. Time complexity của mình sẽ là O of n. Và space complexity của mình, cái space complexity của mình sẽ phụ thuộc vào cái queue này. Cái queue này của mình có nhiều nốt nhất khi nào. Cái queue này có phải là nó chứa tất cả những cái nốt ở mỗi tầng. Vậy thì nếu như cái cây này là cái cây cân bằng và đầy đủ, trong trường hợp xấu nhất
thì cái tầng cuối cùng là nó có nhiều nốt nhất. Vậy thì cái tầng cuối cùng của mình sẽ có n chia 2 nốt, cũng chính là cái space complexity của mình. Thì mình có thể viết gọn lại thành O of n. Ok, bây giờ mình sẽ submit thử nhé. Ok, thì đây là một cái solution cũng khá là hiệu quả và đánh bại 100% những cái solution khác. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn có thắc mắc gì thì cứ comment ở bên dưới, mình sẽ đọc bình luận của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.